Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách nấu chè trôi nước lá dứa sao cho chè có màu xanh đẹp mắt, viên chè mềm dẻo để qua đêm vẫn không bị cứng. Chè trôi nước là món chè truyền thống được nhiều người yêu thích, thường hay có vào những dịp lễ hoặc ngày rằm. Chè có độ mềm dẻo của bột nếp, vị béo bùi của đậu xanh và nước cốt dừa, vị ngọt thanh của đường, vị nồng ấm của gừng, ai ăn vào cũng cảm thấy thích. Món chè này nấu không quá khó, chỉ với vài nguyên liệu đơn giản các bạn có thể tự nấu món chè trôi nước tại nhà. Nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau thực hiện món chè này nhé. Nấu chè trôi nước thì mình có chuẩn bị các nguyên liệu sau: 200g bột nếp Thái. Bột nếp này mình dùng loại nhồi với nước ấm hoặc là nước lạnh. 160g đường cát, 50g đậu xanh. Đậu này mình đã rang sơ qua và ngâm với nước ấm được 6 tiếng. Mình rang đậu là để khi hấp đậu được chín đều hơn. 100ml nước cốt dừa nguyên chất, 40g dừa nạo. Dừa nạo này là loại dừa rám vỏ mà để làm nhân bánh ít chứ không phải dừa khô nha các bạn. 100ml nước lá dứa. Nước lá dứa này là mình xay từ 300ml nước và 100g lá dứa. Sau đó các bạn sẽ cho vào tủ lạnh các bạn để một ngày. Đến khi nhồi chè các bạn bỏ bớt cái phần nước ở phía trên, mình chỉ lấy cái phần tinh chất lá dứa ở phía dưới. Như vậy chè của mình nó sẽ có cái màu xanh đẹp hơn. Đầu tiên là mình sẽ đi nhồi bột. Các bạn cho 200g bột nếp vào trong thau. Cho vào một xíu muối, khoảng 1/8 muỗng cà phê. 2 muỗng cà phê dầu ăn. Cho 50ml nước ấm vào. Các bạn trộn cho muối, dầu ăn và bột này đều lại với nhau. Tiếp theo mình sẽ cho 50ml nước cốt dừa vào. Nhồi bột mà các bạn cho dầu ăn và nước cốt dừa vào thì khi nấu xong viên chè sẽ bóng đẹp và rất là thơm. Mình cho vào đây 100ml nước lá dứa. Các bạn nên cho nước từ từ vào, cho đến đâu thì mình trộn đến đó, tránh cho bột bị quá nhão, khi nhồi sẽ rất là khó. 200g bột thì các bạn sẽ nhồi với 200ml nước, mình tính luôn là nước ấm, nước cốt dừa và nước lá dứa. Nó có thể ít hoặc là nhiều hơn một chút tùy vào bột của các bạn cũ hay mới, nó hút nước nhiều hay ít nữa, nên các bạn cho vào từ từ để mình nhồi thôi, các bạn đừng cho một lần nhiều quá. Khi nhồi bột các bạn đeo bao tay vào, nhồi nó sẽ dễ hơn, nó không có dính tay. Và mình nhồi nguyên cả một khối để cho bột nó không có bị khô. Nhồi đến khi nào mà bột dẻo mịn thành một khối như thế này là được rồi đó các bạn. Các bạn đậy kín bột lại và ủ bột 3 đến 4 tiếng để cho bột nở. Ủ bột sẽ giúp cho chè sau khi nấu xong mềm dẻo, không có bị cứng. Để bột qua một bên, mình sẽ đi nấu đậu. Các bạn cho đậu vào nồi. Trải đều đậu ra. Cho vào một xíu muối. Cho vào 150ml nước cốt dừa. Nước cốt dừa không đủ, các bạn có thể pha thêm nước lạnh. Nước mình để xăm xắp mặt đậu. Đậy nắp lại và mình nấu. Đậu này mình nấu trong khoảng 20 đến 30 phút là đậu sẽ chín. Đậu đã gần cạn nước thì mình sẽ cho dừa nạo vào mình hấp chung. Các bạn bóp thử hạt đậu, thấy đậu nhuyễn là đậu đã chín rồi đó. Mình cho đậu ra tô và tán nhuyễn. Các bạn tranh thủ tán trong lúc còn nóng để đậu sẽ dễ mịn hơn khi đậu đã nguội. Các bạn cho thêm vào đậu 2 muỗng cà phê đường. Trộn cho đường thấm đều với đậu. Các bạn nấu ít thì các bạn trộn dừa và đậu chung với nhau luôn. Còn nấu nhiều để mà bảo quản được kỹ thì các bạn có thể cho đậu vào các bạn hấp
Sau đó tán nhuyễn rồi các bạn mới bắt lên bếp để xào chung với dừa. Sau khi mà các bạn tán đậu xong, để cho nguội bớt, các bạn đi vò nhân. Nhân mà các bạn vò lớn hay nhỏ là tùy vào các bạn thích cái viên chè nó lớn hay nó bé. Hôm nay mình nấu chè nhỏ nên mỗi viên nhân là nửa muỗng cà phê, khoảng 8 đến 10 gram. Xong rồi mình sẽ đi nặn bánh. Các bạn chia bột ra thành những phần nhỏ khoảng 20 gram. Mình vo tròn viên bột rồi nắn cho bột dẹt ra vừa lớn hơn viên nhân một chút. Sau đó sẽ cho nhân vào giữa. Lật úp xuống cho phần bột nằm trên phần nhân. Nặn cho vỏ bột ôm sát và bọc lấy phần nhân bên trong. Đến phần mép bột này các bạn nặn kín lại nha. Nếu không kín thì khi luộc viên chè sẽ dễ bị bể á. Cuối cùng các bạn sẽ cho viên chè vào lòng bàn tay. Mình vo cho viên chè được tròn đều và láng mịn. Có một chuyện rất là vui thế này. Mỗi lần mà mình vò chè với mẹ mình á, là mẹ mình sẽ không cho nó từ bể, vì sợ khi luộc xong chè sẽ bị bể. Không biết ở nhà các bạn thì sao? Chứ theo mình là do cái cách mà mình nặn chè thôi, chứ đâu phải mình nói bể là nó sẽ bể đâu, phải không mấy bạn? Nặn chè xong các bạn bắt lên bếp một nồi nước. Chờ cho nước thật là sôi thì mình sẽ lần lượt thả chè vào. Các bạn thả nhẹ nhàng từng viên vào nồi và mình không có đụng đến cái viên chè. Khi nào chè chín, chè sẽ tự nổi lên trên mặt nước. Các bạn cho vào ít thôi, mình sẽ luộc nhiều lần vì chè này cũng rất là mau chín. Các bạn cho vào nhiều quá chè nó dễ bị dính lại với nhau. Luộc được 10 phút thì những cái viên chè mình cho vào trước nó chín, nó bắt đầu nổi lên trên rồi nè. Các bạn chờ cho tất cả những cái viên chè nó đều nổi lên trên hết thì mình sẽ vớt ra một thau nước lạnh. Sau khi luộc hết chè thì các bạn sẽ thay một cái thau nước mới và mình để đó mình ngâm khoảng 5 tiếng. Các bạn nấu trễ thì các bạn có thể để qua đêm luôn cũng được. Ngâm trong nước như vậy sẽ giúp cho chè mềm dẻo, mình để nó không có bị cứng. Nấu nước đường các bạn cho vào nồi 160g đường, 200ml nước lọc. Các bạn mở lửa và khuấy cho đường này tan. Khi nước sôi đường đã tan hết, các bạn sẽ cho gừng cắt sợi vào. Mình cho thêm một xíu muối, một cái chót nhỏ bên ngoài của muỗng cà phê. Các bạn có thể cho thêm một ít lá dứa để cho nước đường được thơm hơn. Các bạn nấu cho nước đường kẹo lại còn khoảng 2/3 thì mình mới cho chè vào. Khi cho chè vào, nước đường sẽ loãng ra, cho nên các bạn phải nấu cho kẹo lại để nước đường thấm vào chè. Chè mới cho vào chưa có thấm nước đường nên nhìn viên chè không có bóng. Có bọt các bạn nên vớt để cho nước đường được trong. Nước đường sôi trở lại được khoảng 2 đến 3 phút, mình cho thêm gừng vào và tắt bếp. Chè trôi nước lá dứa mình đã nấu xong rồi, mời các bạn cùng thưởng thức với mình nhé. Viên chè khi nhìn qua có màu xanh đẹp mắt, căng tròn và bóng đẹp. Mùi hương của nước cốt dừa, lá dứa và gừng rất là thơm luôn. Khi ăn các bạn sẽ cảm nhận vỏ chè bên ngoài mềm dẻo, nhân đậu dừa bên trong thơm béo, có vị ngọt vừa đủ, vô cùng hấp dẫn. Với cách nấu chè trôi nước không bị cứng này, các bạn có thể yên tâm để chè lâu mà vẫn giữ được độ mềm dẻo như ý. Các bạn hãy thử vào bếp để làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!